Bộ phim Nghề Hoa Hướng Dương kỳ của Triệu Lệ Dĩnh ra mắt poster nhân vật. Bộ phim Nghề Hoa Nở Trong Nắng kỳ do Phùng Tiểu Cương đạo diễn, Triệu Lệ Dĩnh thủ vai chính, với sự giới thiệu đặc biệt của Lam Tây Á. Cùng sự tham gia của Sở Ni, Vương Cúc và Trình Hiểu, đã phát hành poster nhân vật đấu võ lâm y vào hôm nay. Cao Nguyệt Hương, do Triệu Lệ Dĩnh thủ vai, bị siết cổ bằng một bàn tay đẫm máu. Hắc Mỹ, do Lam Tây Nhã thủ vai, cũng bị áp chế, nhưng một người chỉ thẳng vào nhân vật phản diện với sức răn đe lớn, người còn lại nghiến răng trừng mắt tuyệt vọng để phản kháng. Họ đã liều mạng sống và chiến đấu hết mình. Đạo diễn Phùng Tiểu Cương cho biết, những người từng gặp thất bại và không được đối xử tốt thường có xu hướng đối mặt với mọi thứ xảy ra xung quanh thay vì né tránh chúng. Khi Cao Nguyệt Tường bị một khách hàng của khách sạn vu khống và khám xét, cô đã ngay lập khi chứng minh được sự trong sạch của mình. Sau khi được thả khỏi tù, Hay Mây không có nơi nào để đi và phải ngủ qua đêm tại bãi đậu xe, nhưng sáng hôm sau đã bị người quản lý quấy rối và số tiền duy nhất cô còn lại đã bị lấy mất. Hay Mây thậm chí còn dùng răng làm vũ khí và vùng vẫy tuyệt vọng chỉ để bảo vệ bản thân. Đặng Hồng, do Sở Ni thủ vai. Hồ Bình, do Vương Cúc thủ vai, và Quách Ái Mỹ, do Thành Hiểu thủ vai, cũng có ánh mắt sắc bén và phản công dữ dội. Mái tóc rối bù và kết cấu da thô ráp. Tấm áp phích làm nổi bật việc bộ phim Hoa Nắng theo đuổi kết cấu thực như một bộ phim hiện thực. Để khôi phục thế tiến thoái lưỡng nan sinh tồn của các nhân vật, đội ngũ nhân viên hậu trường đã đặc biệt mua quần áo cũ từ chợ đồ cũ và giặt đi giặt lại nhiều lần để chúng trông cũ kỹ, để phù hợp với tính cách của nhân vật. Kiểu đồng phục tù nhân của mỗi nhân vật. Quần áo của Cao Nguyệt Tường và Hắc Mai khá rộng, có thể làm nổi bật điểm yếu của họ khi đối mặt với khó khăn to lớn. Hồ Bình là đội trưởng, khí chất trong tù mạnh hơn nên trang phục của cô được thiết kế bó sát và thẳng hơn. Thậm chí độ sâu màu sắc của trang phục cũng được điều chỉnh tinh tế theo thời gian ở trong tù, chỉ để đưa khán giả vào hoàn cảnh thực tế từ những chi tiết. Bộ phim Hoa Nắng do công ty trách nhiệm hữu hạn truyền thông văn hóa Mela Bắc Kinh, công ty trách nhiệm hữu hạn điện ảnh Thượng Hải Sigu, công ty trách nhiệm hữu hạn điện ảnh Hokko Lianru, công ty trách nhiệm hữu hạn văn hóa điện ảnh và truyền hình Trùng Khánh Xinyan Hia, công ty trách nhiệm hữu hạn hình ảnh Iki, Bắc Kinh, công ty trách nhiệm hữu hạn điện ảnh Trung Quốc, công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ điện ảnh và truyền hình Dongyeongbon, công ty trách nhiệm hữu hạn điện ảnh Chiết Giang Hendian, công ty trách nhiệm hữu hạn điện ảnh Thượng Hải Mao Rang, Women Chuan Bắc Kinh, công ty trách nhiệm hữu hạn văn hóa điện ảnh và truyền hình Bắc Kinh New Power và công ty trách nhiệm hữu hạn hình ảnh Arania, Bắc Kinh, sản xuất và sẽ được phát hành trên toàn quốc vào ngày 4 tháng 4 năm 2025. Doanh thu phòng vé phim của Triệu Lệ Dĩnh đã tăng vọt lên 5 tỷ. Mặc dù Triệu Lệ Dĩnh chưa tham gia nhiều phim điện ảnh nhưng cô thực sự khá thành công ở phòng vé. Chỉ dựa vào một vài bộ phim này, doanh thu phòng vé đã tăng vọt lên tới 5 tỷ. Các nữ diễn viên được Phùng Tiểu Cương công nhận. Chỉ dựa vào thành tích phòng vé tốt như vậy, ngay cả Phùng Tiểu Cương cũng nhận ra cô. Khi nghe tin cô sẽ đóng vai chính trong bộ phim mới Y Hoa Hướng Dương nghề của anh, cô rất hào hứng và đã đi trải nghiệm cuộc sống trong tù. Tôi cũng học một số động tác cơ thể chỉ có ở trong tù. Tầm quan trọng của việc chăm sóc bàn tay, chi tiết này quá kỳ lạ. Cô ấy thường sử dụng kem dưỡng da tay. Nhưng cô ấy đã không chăm sóc đôi tay của mình trong 3 tháng và cô ấy gần như không thể nhận ra đôi tay của mình. Tôi chỉ muốn đóng bất cứ vai nào tôi muốn. Triệu Lệ Dĩnh chăm chỉ đến mức sự nghiệp của cô sẽ chỉ tốt hơn sau khi cô bước sang tuổi 37. Nói một cách thẳng thắn, chính nhờ sự chăm chỉ của mình mà Triệu Lệ Dĩnh, hiện 37 tuổi, không phải lo lắng về việc gặp phải bế tắc trong sự nghiệp. Vậy hiện tại cô ấy nổi tiếng đến mức nào? Chúng ta có thể tiến xa đến đâu trong tương lai? Đối với các nữ diễn viên trung niên, càng lớn tuổi, họ càng có ít vai diễn hay. Đây chính là thực tế trong ngành. Sự bối rối và lo lắng của các nữ diễn viên trung niên. Cho nên, lúc đó Hải Thanh đã bất lực trước sự chứng kiến của mọi người.
Tôi cũng hy vọng các đạo diễn có thể chú ý đến các nữ diễn viên trung niên một lần nữa. Đừng để những nữ diễn viên trung niên như chúng tôi không có cơ hội đóng phim. Tuy nhiên, không giống như những ngôi sao khác luôn lo lắng chuyện này chuyện kia, Triệu Lệ Dĩnh có vẻ ít lo lắng hơn. Nữ diễn viên từ chối bị đóng khung. Đối với người phụ nữ 37 tuổi này, tuổi tác không phải là rào cản đối với cô. Thay vào đó, nó cho phép cô tham gia vào nhiều tác phẩm. Khi quay phim, cô luôn khám phá những điều mới mẻ, không muốn đi theo lối mòn cũ. Bây giờ, những kẻ muốn tìm lỗi sẽ không còn lỗi nào để tìm nữa. Triệu Lệ Dĩnh chuyển sang đóng phim hiện đại để phá vỡ định kiến. Trước đây, khi mọi người phàn nàn về cô ấy, họ đều nói rằng cô ấy luôn xem phim cổ trang và dễ bị mê. Sau khi thấy nhiều người phản đối sự lựa chọn của mình, Triệu Lệ Dĩnh đã nghĩ đến việc phát triển ở một lĩnh vực khác. Cô đặc biệt tự tin vào khả năng của mình và cảm thấy mình xứng đáng với sự tin tưởng mà các đạo diễn dành cho cô. Khả năng diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh được Trương Nghệ Mưu và Phùng Tiểu Cương công nhận. Trên thực tế, mọi người chỉ cần nhìn qua là có thể thấy, nếu không phải vì diễn xuất tốt của cô, Trương Nghệ Mưu và Phùng Tiểu Cương sẽ không nghĩ tới Triệu Lệ Dĩnh, đúng không? Trương Tiểu Phi đã nỗ lực rất nhiều để vào vai một người mẹ câm điếc. Khi cô xuất hiện trong bộ phim Điều 20, mặc dù không phải là vai chính của phim nhưng nhiều người cảm thấy khả năng diễn xuất của cô cũng không kém gì vai chính Mã Lệ. Cô vào vai một người mẹ câm điếc trong vở kịch. Thực ra đây là một vai diễn rất khó. Vì không thể diễn tả cảm xúc và chuyển động tinh tế để khán giả hiểu được điều cô muốn nói. Để đóng tốt vai trò này, cô đã đến một số gia đình khiếm thính để quan sát cuộc sống của họ và thậm chí còn học ngôn ngữ ký hiệu. Chỉ là để đóng vai này tốt hơn và xứng đáng với sự tin tưởng của đạo diễn Trương Nghệ Mưu dành cho cô. Triệu Lệ Dĩnh vào vai một bà mẹ câm điếc và là một bất ngờ thú vị. Mặc dù Triệu Lệ Dĩnh không có nhiều cảnh quay nhưng cô vẫn đảm đương được toàn bộ vai diễn nhờ khả năng diễn xuất tuyệt vời của mình. Là một người mẹ bị câm điếc và không thể nói, việc bà sử dụng chuyển động cơ thể và biểu cảm khuôn mặt để truyền tải cảm xúc bên trong không khiến mọi người cảm thấy ngượng ngùng hay cường điệu. Thay vào đó, nó rất thực tế và tự nhiên. Kỹ năng diễn xuất của nữ diễn viên được đánh giá cao. Khi xem chương trình, nhiều khán giả có thể cảm nhận được sự quan tâm, lo lắng của cô dành cho con gái qua hành. Sau khi xem cô diễn xuất, nhiều người cho rằng cô rất tuyệt vời và có thể đóng hàng ngàn vai. Nghĩa là, khi cô ấy đóng nhiều vai khác nhau, cô ấy luôn có thể khiến mọi người cảm thấy cô chính là vai diễn đó. Hơn nữa, mỗi lần cô ấy vào vai mới, mọi người sẽ không còn nhớ đến những vai diễn cô đã từng đóng trước đó, điều này cho thấy khả năng diễn xuất của cô ấy thực sự nổi bật. Sau này, khi cô xuất hiện trong Ethereal to Fire, mọi người đã có cái nhìn mới về khả năng diễn xuất của cô. Cuộc truy đuổi kẻ giết người của vợ cũ. Mặc dù cô vẫn vào vai một người mẹ trong phim, nhưng vai diễn của cô khác biệt so với những vai người mẹ khác. Khi phát hiện con gái mình bị bắt cóc, điều đầu tiên bà làm là tìm chồng cũ. Bởi vì cô cảm thấy rằng việc này hẳn phải do chồng cũ của cô, một kẻ vô đạo chịu rất nhiều đau khổ trên con đường tìm kiếm con mình. Sự bất lực và quyết tâm của một người mẹ mạnh mẽ. Nhưng lúc đó cô ấy không có ý tưởng đặc biệt nào cả. Cô chỉ cảm thấy rằng chỉ cần cô làm việc chăm chỉ, cô sẽ có thể vượt qua khó khăn và gặt hái được thành quả từ công sức bỏ ra. Sau đó, khi phát hiện ra manh mối cho thấy có chuyện gì đó có thể đã xảy ra với con gái mình, người phụ nữ vốn luôn mạnh mẽ và có thể chịu đựng mọi khó khăn này lần đầu tiên lộ vẻ cô đơn trên khuôn mặt. Và cô cũng đã sẵn sàng đến một thế giới khác cùng với con gái mình. Khi cô diễn tả sự chuyển đổi cảm xúc từ cái chết sang sự tái sinh, nhiều người cảm thấy rằng cô đã diễn xuất tốt nhất, thật tuyệt vời. Kỹ năng diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh được công nhận. Bạn biết đấy, thực sự không dễ để thể hiện tốt trong một màn trình diễn có sự tương phản, thực sự đã làm được điều đó. Nếu bất kỳ ngôi sao nữ nào khác đóng một vai tương phản như vậy,
có lẽ cô ấy sẽ khó có thể nắm bắt được vai diễn. Chính vì cô ấy có thể thể hiện hoàn hảo nhiều cung bậc cảm xúc khác nhau nên mọi người mới cảm thấy cô ấy thật tuyệt vời. Người phụ nữ tuyệt vọng trong bộ phim mới của Phùng Tiểu Cương. Vì vậy, lần này, đạo diễn Phùng Tiểu Cương đã chủ động liên lạc với cô và mời cô đóng vai chính trong bộ phim mới của anh về Hoa Nắng. Chỉ cần xem qua đoạn giới thiệu, bạn có thể thấy bộ phim này thú vị đến mức nào. Trong phim, cô vào vai một người mẹ phải làm việc chăm chỉ để kiếm tiền mua ốc tai điện tử cho con gái mình. Vì quá lo lắng nên tôi đã vô tình đi chệch hướng và làm những việc mà tôi không nên làm. Sau đó, cô được thả ra khỏi tù và bắt đầu bán rượu ở một quán bar để kiếm thêm tiền. Từ Isu Bansin thật mà nói, không dễ để có thể đóng tốt vai trò này. Suy cho cùng, ngay trước khi quay bộ phim này, cô vừa giành được rất nhiều sự công nhận và giải thưởng cho diễn xuất xuất sắc của mình trong Gewinn Blau in Hang Summer. Cô ấy đóng vai nữ chính như thế nào? Cô vào vai nữ chính từ bán hạ trong bộ phim này. Để đóng tốt vai này, cô ấy phải giải phóng hoàn toàn luồng khí mạnh mẽ của mình. Khi tạo ra hào quang này, cô ấy chủ yếu dựa vào chuyển động cơ thể, biểu cảm khuôn mặt và phong cách diễn xuất tổng thể, khác với một số nữ diễn viên khác. Một nữ anh hùng chuyên nghiệp với hào quang không đủ. Đúng vậy. Nhân vật này chỉ có thể nói một số câu thoại phù hợp với vai nữ chính, nhưng khí chất của cô ta lại không mạnh chút nào. Nhưng chính vì cô diễn xuất quá tốt nên nhiều người thời đó đã bị cuốn vào vai diễn này và không thể làm gì để tránh việc nhập vai không đúng với tính cách của mình. Nếu Phùng Tiểu Cương đột nhiên gọi cô đến quay bộ phim Ngày Hoa Hướng Dương Ngày của anh vào thời điểm quan trọng này, liệu cô có thể thích nghi và hòa nhập vào vai diễn không? Đối với một diễn viên có kỹ năng diễn xuất tốt, điều đáng sợ nhất chính là mất tập trung khi diễn xuất. Đây là một điều cấm kỵ lớn. Triệu Lệ Dĩnh đã hiểu được nguyên lý này không lâu sau khi cô bước vào ngành. Sai lầm cấp thấp gì của Triệu Lệ Dĩnh. Bây giờ, khi đã ở trong giới này nhiều năm như vậy, sao cô ấy có thể phạm phải sai lầm cấp thấp như vậy? Mục đích là để tránh làm trò hề ở những nơi này và khiến người khác cảm thấy xấu hổ. Vì vậy, kể từ khi ra mắt, phong cách biểu diễn của Triệu Lệ Dĩnh đã khác biệt so với các ngôi sao nữ khác. Ví dụ, khi thể hiện cảm xúc, diễn giải nhiều ngôi sao nữ trong ngành giải trí dường như chỉ có thể thể hiện niềm vui của mình bằng cách cười lớn. Lúc nào cũng thế này, khiến cho mọi người cảm thấy có chút bối rối. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh thì khác. Bạn có thể cảm nhận điều này qua một đoạn clip ngắn của cô trong Ngày Du Hành cùng Phượng Hoàng. Vào thời điểm đó, nhân vật Thẩm Lệ do cô thủ vai cuối cùng cũng được chấp nhận và cô rất vui mừng. Tuy nhiên, cô ấy không cười lớn như những người khác. Thay vào đó, cô ấy sử dụng những biểu cảm và chuyển động đặc biệt tinh tế để thể hiện hoàn hảo cảm giác hạnh phúc đó. Những cử chỉ nhỏ bé vui vẻ của cô ấy thật chân thành. Cô bé rất phấn khích. Nhưng thay vì cười như mọi người khác, cô bé lại chạy đi ăn. Anh ấy không quan tâm đến đồ ăn khi ăn, anh ấy chỉ nhai ngấu nghiến, mỉm cười. Chỉ qua hành động nhỏ này bạn cũng có thể biết được cô ấy hạnh phúc đến mức nào. Cảm xúc này được thể hiện một cách tự nhiên và chân thực, điều mà các ngôi sao nữ khác thực sự không thể học được. Triệu Lệ Dĩnh, ăn uống cũng có thể biểu đạt tâm trạng. Trong mắt họ, ăn chỉ là ăn, nhưng Triệu Lệ Dĩnh lại cho rằng ăn cũng có thể biểu đạt tâm trạng. Và mọi người đều biết rằng cô ấy không sử dụng cùng một phong cách diễn xuất cho mỗi vai diễn. Vì vậy, khi Phùng Tiểu Cương quyết định để cô đóng vai chính trong tác phẩm lớn này, anh không hề nghi ngờ gì và rất tin tưởng cô. Bộ phim mới của Phùng Tiểu Cương đã được phát hành. Đối với Phùng Tiểu Cương, anh thực sự không thể mắc thêm sai lầm nào nữa. Kết quả doanh thu phòng vé của một số bộ phim anh tham gia trong những năm gần đây không mấy lý tưởng, If You Are Theo One 3 là một trong số đó. Em bé rất cần một. Sau khi bộ phim này được phát sóng, nhiều người bắt đầu nghi ngờ khả năng của cô, khiến cho sự nổi tiếng và danh tiếng của cô tụt dốc không phanh. Như thể cô đang trượt xuống vực thẳm.
Vì vậy, anh ấy đặc biệt cần một bộ phim để chứng minh sức mạnh của mình. Lúc này, anh ta đã để mắt tới Triệu Lệ Dĩnh. Hy vọng có thể lợi dụng sức mạnh của cô để xoay chuyển tình thế. Triệu Lệ Dĩnh bây giờ nổi tiếng thế này, Phùng Thiệu Phong, cô khóc à? Mặc dù cô chưa tham gia ngành công nghiệp điện ảnh lâu nhưng doanh thu phòng vé của các bộ phim cô tham gia đã đạt tới 5 tỷ đô la. Điều này chẳng phải chứng tỏ sức mạnh của cô ấy sao? Hãy nhìn Triệu Lệ Dĩnh lần nữa, cô ấy đã hoàn thành một cuộc lột xác lớn. Thành thật mà nói, tôi cảm thấy Phùng Thiệu Phong được hưởng lợi từ cô ấy. Cuối cùng, tôi chúc Triệu Lệ Dĩnh thành công hơn nữa trong sự nghiệp